nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Tại vòng tuyên chiến siêu trí tuệ Việt Nam, 14 tuyển thủ đã sẵn sàng chứng minh năng lực trí tuệ. Cơ hội của những gương mặt mới với những lời thách đấu. Anh Thịnh từng nói muốn người Việt Nam đứng đầu bảng xếp hạng Rubik thế giới, và hôm nay tôi sẽ thay mặt anh Thịnh làm điều đó tại đấu trường siêu trí tuệ Việt Nam. Wow, rất là gà. Đến với siêu trí tuệ Việt Nam, cháu muốn khiêu chiến, cháu phải thắng và nhất định sẽ thắng. Con nghĩ sao về đối thủ của mình? Bình thường. Trời, bình thường. Ở đây các thí sinh có một cái gu là nói thẳng vô mặt nhau ha. Hay một thách thức lớn với chính các tuyển thủ trong biệt đội. Thông báo cho mẹ có người khiêu chiến em đó. Con thấy là có vẻ không vừa sức. Con nghĩ sao về đối thủ của con là anh Huy Hoàng đó? Con có nhắm con thắng nội ảnh không? Dạ con nghĩ là con sẽ thắng. Trời ơi, nói thẳng vô mặt Hoàng ơi, tôi chết rồi, nói thẳng vô mặt em Hoàng ơi. Được không? Ổn không? Em ổn ạ. Ổn hả? Dạ. Thì em rất là run. Run không? Dạ. Thưa quý vị, hiện nay bạn Thế Vinh có một cái khóa học rất là quan trọng ở Mỹ. Nếu bạn không thể sắp xếp tham gia cùng với chương trình, những màn cân não ngoạn mục nào sẽ xuất hiện? 3 2 bấm đèn 1 không. Ok. Đèn kia là bạn ấy bấm chưa sang. Cái đó là một phần sự cố của cuộc chơi. Nếu như các bạn gặp phải trường hợp đó, các bạn phải tự xử lý nó. Không, cái gì hả con trai? Sao con trai? Từ từ, cái này mình thi thêm cho vui thôi mà. Không thi à? Không thi câu à đâu. Không thôi, không thi nữa thôi, rồi thôi. Rồi, thương tội nghiệp. Chiếc cúp sẽ được giữ nguyên vị trí hay phải trao tay người khác? Khi mà mình tới đây mình cảm thấy mình nhỏ nho vô cùng. Đó là một cái suy nghĩ mà từ đầu chương trình tới giờ rất là ngưỡng mộ. 4 tuyển thủ sáng giá nào sẽ đại diện Việt Nam thi đấu với siêu trí tuệ quốc tế? Vòng tuyên chiến bắt đầu. Hãy cùng chào đón người dẫn chương trình, Trấn Thành. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Trí tuệ Việt Nam ơi, các bạn đang ở đâu? Siêu trí tuệ Việt Nam do DID TV thực hiện được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV2 V Channel. Chương trình được tài trợ chính bởi nước tăng lực Combat Cherry. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apas Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và đến với chương trình thì chúng tôi cũng xin được cảm ơn Adam Store đã đồng hành cùng với những bộ trang phục cho các bạn thí sinh cũng như giám khảo. Xin được trân trọng giới thiệu 4 vị giám khảo sẽ xuất hiện trong chương trình hôm nay. Đầu tiên là giám khảo khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam. Giám khảo thường trực đầu tiên, ca sĩ Tóc Tiên. Nhà báo người dẫn chương trình Lại Văn Sâm. Vị giám khảo khách mời, đạo diễn Nguyễn Quang Dũng. Và họ là giám khảo của siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, và đến tuần phát sóng đợt này thì chúng ta sẽ bắt đầu bước vào một kỷ nguyên mới, nơi mà 14 nhân vật trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam đã được thiết lập. Sẽ có những trận tranh tài nảy lửa, và nhiệm vụ cuối cùng của chúng ta cũng chỉ là để tìm ra 4 bạn ưu tú nhất đại diện cho Việt Nam cùng chinh chiến với tất cả những đối thủ của quốc tế. Và chúng ta đang chờ đợi điều đó xảy ra một cách thật ngoạn mục trong chương trình ngày hôm nay. Anh Quang Dũng đã xem qua chương trình này chưa, và anh có hình dung gì về những gì sắp xảy ra chưa ạ? Mình có xem qua chương trình và rất là ngưỡng mộ, và mình cũng ngạc nhiên nữa, không biết tại sao chương trình mời mình. Tại vì mình ít suy nghĩ và trí nhớ rất là kém, thì mình tự nhủ rằng chắc người ta phải mời một người để có cái so sánh cho nó rõ ràng tài năng của các em hơn. Thưa quý vị, rằng cái người biết ăn ngon không nhất thiết phải là người biết nấu ăn. Chương trình mời anh Nguyễn Quang Dũng là vì anh ấy có những cái góc nhìn đa chiều
Đặc biệt là với góc nhìn của một đạo diễn điện ảnh thì nó còn nhiều chiều hơn nữa, đúng không ạ? Trở lại với anh Sâm thì hôm nay trông anh trẻ ra rất nhiều, không biết vì sao ạ? Rất đơn giản thôi, bởi vì là sau khi mà các bạn ấy dựng, tôi phát hiện ra một điều là lần đầu tiên trên truyền hình mà hình ảnh của tôi nó xấu đến như vậy. Ủa, sao vậy? Dạ. Bởi vì là tôi không quan tâm là mình đang bị quay. Mồm thì há hốc, rồi lúc thì vêu hết cả mồm, lúc thì thế này thế kia và trông kinh khủng lắm. Thế hôm nay là cũng phải thận trọng một chút. Cái điều mà khiến em lo lắng nhất là không biết rằng là khán giả khi theo dõi trực tiếp ở nhà, người ta sẽ có được cái cảm nhận hay là cái sự bất ngờ hay là cái sự hồi hộp như là 4 vị ban giám khảo ở đây hay không. Em yên tâm, chương trình đã bỏ ra hàng chục tỷ đồng để mời 8-9 chuyên viên từ NASA về đây dựng phim. Họ là những người sống trong không gian, họ hiểu cảm xúc của con người dễ sợ lắm. Thì đó, cho nên là đi tới đâu, bạn bè người mới nào em cũng phải ngồi giới thiệu về chương trình này. Tại vì nó không phải là dạng như một cuộc thi hát mình giới thiệu dễ dàng là ra lên thi hát không. Mình phải giới thiệu từ đầu đuôi là tại sao có những thí sinh nào, có những tài năng đặc biệt nào. Cho nên là em mong rằng là đến cái số này phát sóng rồi là khán giả đang rất là háo hức. Khi mà vòng 2 này là một cái vòng cực kỳ đặc biệt. Nó giống như cái vòng battle trong The Voice vậy đó. Đó, cho nên là em rất là háo hức. Bây giờ tôi xin được hệ thống luật thi đấu sau đây. Ở vòng thi này, 14 tuyển thủ của biệt đội đã tiến cấp sẽ tiếp nhận những thử thách hoàn toàn mới với 2 phương thức khiêu chiến. Phương thức khiêu chiến thứ nhất, người khiêu chiến mới đến thách đấu với một tuyển thủ đã tiến cấp có cùng năng lực. Nếu thách đấu thành công, người khiêu chiến sẽ thay thế vị trí của tuyển thủ đó. Phương thức khiêu chiến thứ hai, những tuyển thủ có năng lực tương đương trong biệt đội sẽ phải đối đầu với nhau để chọn ra người xuất sắc nhất. Những tuyển thủ có năng lực không trùng với bất kỳ ai thì sẽ được đặt cách không phải thi đấu nếu như không có người khiêu chiến đến thách đấu. Và bây giờ chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy cùng gặp gỡ lại những gương mặt này và nhớ lại xem là khả năng của họ là gì nhé. Đội hình các tuyển thủ đang sẵn sàng bước vào vòng tuyên chiến. Siêu tài cảm âm Xuân Huy, phù thủy toán học Huy Hoàng, nhà sử học nhí Phước Vinh, thần đồng tính nhẩm Gia Hưng, bách khoa sống Việt Hoàng, cổ máy Rubik Ngọc Thịnh, biệt tài nhí Quang Bình, bản đồ thu nhỏ Thế Anh, siêu chân thực ảnh Tuấn Phi, lưu ảnh xuyên không Diệu Linh, cao thủ trí nhớ Mai Tường Vân, siêu nhân tranh rối Sơn Tùng, giải cứu từ điển Tấn Kiên. Các tuyển thủ sẵn sàng bước vào vòng tuyên chiến. Và thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu gặp gỡ người khiêu chiến đầu tiên xuất hiện trong chương trình tuần này. Sau vài phút giải lao, chúng tôi sẽ quay trở lại ngay và đừng chuyển kênh nhé. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Xin được cảm ơn một lần nữa đơn vị tài trợ chính, đó là nhãn hàng nước tăng lực Compact Cherry. Nước tăng lực Compact hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và cũng xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apex Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và bây giờ mời quý vị gặp gỡ nhân vật khiêu chiến đầu tiên của chương trình ngày hôm nay, Đức Phước. Chào em Đức Phước. Đây là chú Trấn Thạch. Chào chú. Các vị giám khảo và tất cả mọi người trong trường quay hôm nay. Hôm nay được gặp Đức Phước ở đây đúng là phước đức của anh. Em bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay em 14 tuổi, em học lớp 9 ạ. Bình thường cái sở thích của em là gì? Chơi Rubik ạ. Chúng ta đã biết được cái bộ môn mà bạn ấy muốn khiêu chiến là gì rồi. Như vậy, mời quý vị cùng theo dõi một đoạn video clip ngắn để chúng ta sơ lược về con người của bạn Đức Phước này. Mời quý vị cùng theo dõi. Nước tăng lực Compact hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Xin chào, mình là Phạm Đức Phước, mình đến từ Hà Nội. Trước đây, trong các kỳ thi ở Việt Nam, mình đều đạt thành tích cao nhất. Mỗi ngày, bên cạnh việc học, mục tiêu còn lại của mình là tăng cường tốc độ và rút ngắn thời gian. Mình không chỉ quanh quẩn với mỗi khối 3x3 bình thường, mà mình đã sưu tập và chinh phục được khá nhiều các loại khác nhau như 2x2, 4x4,
5x5, pyramid và skill. Người chơi Rubik đòi hỏi sự kiên trì và trí thông minh để phán đoán sự di chuyển sao cho phù hợp với độ khó của mỗi khối. Đối với mình, đây là một cuộc gặp gỡ khá thú vị. Nói về thành tích, hiện tại mình đang dẫn đầu anh Thịnh ở 2 hạng mục. Rubik 3x3 đứng thứ 2 Việt Nam và 132 châu Á. Rubik 2x2 đứng thứ 5 Việt Nam và 242 châu Á. Và niềm hy vọng lớn nhất của tôi bây giờ đó là có một ai đó từ Việt Nam có thể đứng đầu bảng xếp hạng thế giới. Anh Thịnh từng nói muốn người Việt Nam đứng đầu bảng xếp hạng Rubik thế giới. Và hôm nay tôi sẽ thay mặt anh Thịnh làm điều đó tại đấu trường siêu trí tuệ Việt Nam. Tôi nổi hết cả da gà với câu nói cuối cùng của em. Nếu như anh Thịnh muốn đại diện Việt Nam để thi đấu với bạn bè Rubik thế giới thì tôi sẽ thay mặt anh Thịnh làm điều đó. Oh my god. Thưa quý vị, đó là khẩu khí của những người dẫn đầu. Ngọc Thịnh, em có đồng ý lời thách đấu của Đức Phước hay không? Em sẵn sàng chấp nhận lời thách đấu của bạn Đức Phước ạ. Mời em cầm cúp di chuyển ra sân khấu chính. Định mệnh đã xui khiến cho đôi trẻ gặp nhau. Cũng chiếc áo khoác, cũng áo lót trắng, cũng chiếc quần đen và một đôi giày trắng có sọc. Yeah. Cuộc đời xô đẩy, tụi em phải thi với nhau thôi. Dạ vâng ạ. Chiếc cúp của em sẽ tạm rời xa bàn tay em trong giây lát. Tôi xin được nhận lại để gửi trao cho giám khảo khoa học anh Trần Thành Nam. Anh sẽ giữ hộ em. Em nghĩ gì về đối thủ này? Thật ra thì em với Phước thì biết nhau trước đấy rồi. Thì trong khoảng tầm một vài năm trở lại đây thì Phước nổi lên như là một cái người chơi Rubik rất là nhanh. Nhưng mà chia sẻ một chút, thật sự là từ lúc thi đấu những giải ở Việt Nam bây giờ thì trước Phước chưa từng thắng em ạ. Vậy thì Phước có thể kể sơ những thành tích mà em đã đạt được để em dọa nhẹ lại đối thủ được không? Em đã giành được thành tích giải trung bình 3x3 nhanh nhất Việt Nam và giải khối skill nhanh nhất Việt Nam. Em thi cách đây bao lâu rồi nhỉ? Dạ, em thi cách đây 3 năm ạ. Trong 3 năm đó em đang dậm chân tại chỗ hay là đang tiến lên chóng mặt như bạn nói? Em đang tiến lên chóng mặt. Em nghe câu vừa rồi em đã chóng mặt chưa? Dạ không, em thì bình thường. Ok, bình thường. Tôi mời cô trợ lý khoa học nào đó xinh đẹp ra cho tôi mượn một cuộc Rubik nào khó khó để bạn này biểu diễn nhẹ thử khả năng của bạn được không ạ? Dạ vâng. Mời em. Yes. Em làm cái gì mà tôi chưa kịp nhìn mà em xong rồi. Khủng khiếp thật. Điệu nghề quá. Có cái đi chơi chưa quý vị? Yes. Đấu đi. Cảm ơn em trai. Bây giờ chúng tôi sẽ có một trận đấu ngay trên sân khấu. Trận đấu này như thế nào? Mời quý vị cùng gặp gỡ đạo cụ dành cho cuộc tỷ thí lần này. Quý vị và các bạn thân mến, mọi thứ đã được dàn dựng. Và bây giờ chúng tôi xin mời quý vị cùng xem qua một đoạn clip ngắn về luật thi dành cho hai người bạn của chúng ta. Trên bàn tròn có 10 khối Rubik chưa được khôi phục, bao gồm 2x2, 3x3, 3x3, one hand. Hai tuyển thủ đứng ở mỗi cực di chuyển theo hướng mũi tên để đuổi theo đối thủ. Trong vòng 5 phút, mỗi khi thấy khối Rubik, hai tuyển thủ phải thực hiện nhiệm vụ khôi phục về nguyên bản khối Rubik đã bị xóa hoặc xóa khối Rubik nguyên bản. Sau khi hoàn thành, hai tuyển thủ bấm nút bật đèn. Cuộc thi sẽ kết thúc khi có một người đuổi kịp người còn lại. Có 3 lượt thi đấu, ai giành được 2 điểm trước sẽ là người chiến thắng. Và bây giờ thì chúng ta sẽ mời một vị trọng tài. Anh ta hiện nay đang là ban quản trị của cộng đồng Rubik Việt Nam với thành tích là 10 huy chương vàng,
8 huy chương bạc trong tất cả các cuộc thi Rubik cả quốc tế và Việt Nam. Xin mời anh Phan Tử Nghi. Anh Nghi thân mến, trong những cái cuộc thi mà anh đã từng trải qua, anh có nghe tên của hai bạn chưa ạ? Hai bạn này là hai nhân vật rất là xuất chúng trong khoảng 1-2 năm trở lại đây. Cái luật á, là cái cục Rubik nào còn nguyên thì mình phải phá, và cục Rubik nào phá rồi thì mình phải khôi phục lại. Nó có một cái tiêu chuẩn gì không thưa anh? Tất nhiên là có. Đối với một khối Rubik nó có tới 43 tỷ hoán vị tổng cộng. Cho nên để đạt được một cái khối Rubik chất lượng khi xóa nó đủ khó. Nó phải đạt ít nhất 18 bước hoán vị. Nhưng mà để tiết kiệm thời gian và đảm bảo tính chuyên môn thì tôi yêu cầu các bạn phải xóa khối Rubik ít nhất 3 bước. Ví dụ xoay một góc 90 độ hoặc một góc 180 độ được tính là một bước cho một mặt. Các bạn ít nhất phải xoay 3 bước khi các bạn hoán vị khối Rubik. Tất nhiên nếu như các bạn muốn tiết kiệm thời gian của mình, các bạn xoay quá ít bước thì các bạn vô tình làm cho đối thủ của mình giải quá dễ cái cục đó. Nó cũng là một cái bất lợi của các bạn. Đồng ý. Và tiếp theo, khi các bạn giải hoàn thành, các bạn không nhất thiết phải đưa đúng trạng thái vuông vắn như thế này. Nó có thể lệch một chút xíu cũng được, nhưng không quá 45 độ. Dạ. Nếu như quá 45 độ nó sẽ trở thành một bước bị thiếu. Lúc đó sẽ tính là một lỗi kỹ thuật. Dạ vâng. Trong các kỳ thi quốc tế thì khi bị lệch một bước sẽ bị cộng 2 giây. Đó là thành tích cá nhân, nhưng đây là trận đấu đối kháng, cho nên bất kỳ sai lầm nào đều sẽ tính là một lỗi kỹ thuật, và khi đó sẽ bị thua cuộc của vòng đấu đó. Và để đảm bảo cho sự công bằng của trận đấu, tôi đã chuẩn bị ở đây đề thi theo đúng tiêu chuẩn của Hiệp hội Rubik Thế giới. Công thức hoán vị khối Rubik đầy đủ 21 bước, và cả hai bạn trong vòng đầu tiên các bạn sẽ giải những khối Rubik được hoán vị giống như nhau ở từng vị trí tương ứng. Sau khi là 5 lượt đầu tiên đã hoàn tất, việc còn lại là của các bạn. Chúc các bạn may mắn. Trời ơi, Rubik mà cũng có đề thi nữa mấy anh chị. Lần đầu tiên tôi mới biết. Ở trong cái tiết mục này thì tôi cũng đang cảm thấy là hai tuyển thủ của chúng ta là cũng một người 8 lạng, người nửa cân. Chúng ta biết ấy, sau 25 tuổi thì tốc độ xử lý của chúng ta nó sẽ chỉ đi ngang hoặc là đi xuống thôi. Những vận động viên đỉnh cao thì cũng sẽ có một cái giai đoạn là không thể nào mà tiếp tục thi đấu đỉnh cao được nữa, và họ sẽ trở thành huấn luyện viên. Mặc dầu là Đức Phước nhỏ tuổi hơn, Ngọc Thịnh thì có nhiều kinh nghiệm hơn, nhưng mà ngày hôm nay kết quả vẫn là cái điều mà chúng ta sẽ hồi hộp để chờ đợi. Dạ vâng ạ. Rõ ràng là số lượng của các cái khối Rubik trong cái thử thách ngày hôm nay là ít hơn. Và cái quan trọng ở đây là chủ yếu là các bạn ấy thi tốc độ nhiều hơn, chứ không phải là năng lực tư duy để xử lý các cái khối Rubik mà dị hình giống như là trước đây Thịnh đã chinh phục. Mức độ khó mà hiện giờ cái phần thi đang được đưa ra thì thực sự là đối với em nó rất là khó và mang tính thử thách rất là cao. Cái điều hay nhất ở cái phần thi này là tính đối kháng của hai bạn. Hai bạn có cơ hội ngang bằng nhau luôn. Thì em cảm thấy rằng là cái phần thi này rất cân bằng. Cái độ khó của bạn Đức Phước bây giờ sẽ khó hơn so với Ngọc Thịnh. Tâm lý. Dạ, bởi vì là phải vượt được người trước. Và tôi bao giờ cũng cổ vũ cho những người mà dám khiêu chiến, những người mạnh mẽ, những người dám mạo hiểm, dám đến để khiêu chiến, lật ngai vàng của người khác ấy. Đấy là một sự dũng cảm. Mình thì lại nghĩ ngược lại với anh Sam. Mình nghĩ cái người bị thách đấu á, họ sẽ áp lực hơn. Thứ nhất là người ta biết mình mà mình chưa biết người ta như thế nào. Thứ hai, mình ở ánh sáng, người ta bóng tối. Với thật ra trong thể thao á, kèo dưới á, khi mà thách đấu với kèo trên, tâm lý nó sẽ thoải mái hơn. Nhất là một cái bạn mà nhỏ tuổi hơn. Có nghĩa là bạn này đã có thành tích rồi, còn bạn này là bây giờ hiện chưa có gì để mất nè. Đó, đúng rồi. Quý vị thấy không, ngay cả trong ban giám khảo cũng đã có những mâu thuẫn trái chiều đó quý vị. Thưa anh Dũng, hồi nãy anh có bàn về kèo trên và kèo dưới. Bây giờ ban giám khảo xét cái kèo cho có bữa cơm tối nhau được mà. Dạ vâng. Dạ được. Đức Phước cố lên. Anh Sam chọn Phước, vậy là anh Dũng chọn Thịnh nhá. Ok quý vị nha, đồng ý nha, lẩu bầu ngư nha quý vị nha. Lúc đó thì cái sự ủng hộ của bác Lại Văn Sâm là cái động lực rất lớn cho mình để bước vào trận đấu. Mời các bạn về ghế khiêu chiến. Mời trọng tài xóa đề. Tập luyện và tham gia các giải thi đấu thì hai bạn giống như chỉ đua với bản thân mình mà thôi. Nhưng mà ngày hôm nay thì nó lại là một hình thức đối kháng, một cái trải nghiệm rất là mới đối với cả hai bạn. Khó ở chỗ là các bạn phải chuẩn bị cái tâm lý khi đối mặt với nhau và đối mặt với lại cái môi trường có ban giám khảo, có khán giả, và đặc biệt là phải đặt ra cái chiến thuật cho mình dựa trên cái luật chơi được công bố ngay tại thời điểm đó. Xin cảm ơn trọng tài Phan Tử Nghi. Và bây giờ
Mời hai đối thủ bước vào vòng thi đấu. Chỉ 5 phút thôi nhé. 3 2 1, trận đấu bắt đầu. Kịch tính ở đây. Ở đây á, cả hai bạn đều có hai vai trò giải Rubik và phá Rubik, cứ liên tục thay đổi liên tục. Vì vậy á, nó không chỉ đơn thuần là bạn làm đúng nhiệm vụ của bạn đâu, quan trọng hơn nữa đó là chiến lược. Với cái thử thách này thì mình đề ra một chiến thuật là mình sẽ cố gắng hết sức mình trong những cái vòng đầu tiên. Đến những phút cuối thì mình sẽ thật là bình tĩnh. Bản thân mình vẫn chưa nghĩ ra được chiến thuật gì phù hợp lắm, thì mình cứ gọi là cố gắng hết khả năng của mình và giải cùng Rubik càng nhanh càng tốt thôi. Mọi người sẽ không tưởng tượng được đâu. Cái cảm giác của cái người ngồi ở trường quay khi theo dõi một trận đấu giống như là đang theo dõi một cái trận World Cup vậy thôi. Hình như trọng tài có giơ cờ ạ. Đèn này bấm thôi, nó bị không lên. Chắc là bạn làm xong rồi đúng không? Bây giờ nếu mà mình chỉ cứ thay được đèn lại rồi mình cứ thi tiếp thôi. Hai bạn về chỗ rồi bắt đầu thì là các bạn tiếp tục. Sự cố bắt nguồn từ vấn đề kỹ thuật, các bạn không có làm ảnh hưởng gì tới cái cuộc thi cả. Các bạn vẫn đang tiếp tục làm đúng luật chơi của mình. Lỗi đèn ở đâu thì mình sẽ bấm đèn cho đúng về người đó. Bắt đầu. Chị thấy Thịnh đang có vẻ chiếm lợi thế. Mình có quan sát những khối Rubik mà anh Thịnh đã phá thì mình thấy là anh Thịnh đã phá rất kỹ và dường như anh đang muốn làm khó mình. Chiến thuật cho phần cháo thì mình cháo khá là lâu, cháo có tâm ấy. Cố lên, cố lên. Cố lên. Wow, mình ngồi mình xem mình nghe tim mình đập luôn á. Hồi hộp quá. Muốn vào sân khấu xem luôn á. Mất chỉ cần 1 giây mà bấm hụt màu thôi là chúng ta cũng đã chậm hơn nhiều rồi đó. Nhanh, nhanh, nhanh. Với vòng thi này thì mình có 5 phút thôi, nên mình bị áp lực về thời gian nên là mình cảm thấy luống cuống trong một vài tình huống. 10 giây cuối cùng. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Hết giờ. Dừng tay. Wow. Wow. Một trận đối đầu ngạt thở thưa quý vị. Chúng ta cùng đếm đèn. Nếu đèn nào nhiều hơn người đó thắng. Xanh 1 2 3 4 5. Và đỏ 1 2 3 4 5. Hòa trận đầu tiên. Ngang tài ngang sức. Tuyệt vời. Cuối cùng hòa nhau 5 năm. Phải hay thôi. Phải hay thôi, không thể nào không hay được. Các bạn là giữ được sự chuyên nghiệp của mình như là các kỳ thi các bạn đã từng thi. Chưa ai phạm một luật nào. Sang lượt thứ 2 thì mình sẽ quyết tâm để thay đổi cái tỷ số này. Kết quả hòa thì nó cũng không nói lên được điều gì cả, mà mình nghĩ là hiệp 2 sẽ không có tỷ số hòa nữa đâu. Và bây giờ chúng tôi xin mời trọng tài sẽ phá đề lần thứ 2.
Tôi nghĩ rằng bạn cũng rất là tự tin. Thường những cái người mà đang tự tin quá, huề với người nghĩ mình yếu hơn thì bắt đầu nó lại rơi vào một cái tâm lý rất là nặng nề, và cái đối phương sẽ là có một cái sự hưng phấn trong thi đấu. Và bây giờ trận đấu thứ hai, 5 phút bắt đầu. Đến đây với một tư cách là người tuyên chiến, để giành được cơ hội tiến cấp trong lần này thì mình phải nỗ lực 200%. Bây giờ Thịnh đã cảm nhận được cái trình độ của đối thủ của mình rồi. Thì lúc này các bạn sẽ có những cái sự tính toán, phải làm cái gì đó khác đi để tạo ra cái lợi thế cho mình. Tôi thấy rằng có thể bứt tốc 1-2 đèn, còn ở cái khối dùng một tay ấy, thì dường như là sẽ trở lại cái thế cân bằng. Đôi khi là Ngọc Thịnh là phá kỹ, gây phó cho đối phương thì lại phải mất thời gian nhiều hơn. Trong khi đó Đức Phước ấy, phá mấy nhát thôi, rất nhanh. Nếu mà chơi như thế này thì chỉ có sai lầm thì mới có kết quả thôi, còn nếu không là cứ hòa mãi. Đen đen. Phát. Ồ, lẽ ra Ngọc Thịnh đã có thể thay đổi được cục diện trận đấu đấy. Nhưng mà cuối cùng là Đức Phước tận dụng cái cơ hội đấy để thoát khỏi cái sự đeo bám của Ngọc Thịnh. Đi vặn góc vậy? Là do em hay là do bên kia? Đều nhau cứ trục đối xứng. Vượt qua vượt lại ở cái chỗ, tại vì là lúc phá bao giờ nó cũng dễ hơn thì có thể là nó nhanh hơn thì nó đuổi qua được cái đoạn đó thôi. Nhưng mà thà phá khó. Ok. 10 giây cuối cùng thưa quý vị. Nếu mà ở những cái giây cuối cùng khi mà cần thiết là phải bứt tốc thì có lẽ là không cần thiết là phải dành quá nhiều thời gian để phá những cái khối Rubik, mà cần phải ưu tiên thời gian để vươn lên dẫn trước về mặt số đèn so với cả tuyển thủ của mình. 10 9 8 7 5 4 3 2 1. Bây giờ chúng ta đếm đèn nha. 6 đèn xanh và dĩ nhiên sẽ có 4 đèn đỏ. Có một điều rất là thú vị ở đây. Đó là bạn Thịnh đã giải xong khối này rồi, nhưng mà bấm đèn chưa xong thì đã hết giờ. Đáng lẽ ở đây nếu mà bạn kịp bấm đèn sẽ trở thành đèn đỏ, tỷ số sẽ tiếp tục ngoài. Nhưng ở đây bạn chưa bấm đèn nên phần thắng thuộc về bạn Phước. Luật là luật. Còn một vòng nữa. Một cái tích tắc cái động tác bấm đèn đó thôi là nó cũng mất tầm 1-2 giây rồi. Là cái câu chuyện tình thế cục diện trận đó nó hoàn toàn thay đổi liền. Đôi khi nó chỉ là nửa giây thôi thưa quý vị. Từ khoan đã, em có ý kiến á. Sao em? Tại vì lúc cái cục này nó bị lật góc ấy thì em có rơi trong trọng tài ấy. Nó bị như thế này. Hiểu rồi. Nó bị như do này. quá trình các bạn thi đấu em á, phải rơi cho trọng tài nhìn mà. do trong quá trình các bạn thi đấu thì các bạn xáo trộn lên, nó sẽ vô tình bị lật. Cái đó là một phần sự cố của cuộc chơi. Nếu như các bạn gặp phải trường hợp đó, các bạn phải tự xử lý nó. Sự cố có thể do chính bạn Thịnh hoặc là do bạn Phước
Nhưng mà chắc chắn đó là vô tình. Vì tốc độ xoay kỹ thuật tay của những vận động viên chơi Rubik rất là nhanh và hiện tượng này hoàn toàn có thể xảy ra. Dạ vâng, dạ vâng. Thưa quý vị, trong cuộc thi luôn luôn nó sẽ có yếu tố may mắn ở trong đó nữa thưa quý vị. Dạ luôn luôn là như vậy. Và bây giờ tỷ số đang là 2-1 nghiêng về Đức Phước. Do bản thân mình lỗi thôi, nên là nó sẽ đã ảnh hưởng đến kết quả của trận đấu rồi. Trận đấu thứ 3, mời trọng tài phá đề lại. Cái này là chỉ có mỗi chênh nhau ở một số những cái phút trong cái phần mà phá. Bao giờ cái thời gian mà đến cuối cùng mà thuộc về cái lượt mà bạn nào đang phải phá các cái khối ấy, thì bạn ấy sẽ có cơ hội bấm được nhiều đèn hơn. À đúng rồi, cái đó là cái chiến thuật. Mình đánh giá cao chiến thuật của bạn Phước hơn một chút. Chúng ta xáo trộn của Rubik, nếu như mà chúng ta biết cách, chúng ta có thể xáo trộn rất là nhanh, vẫn đúng luật trên 3 bước mà vẫn tạo cái độ khó tương đối cho khối Rubik, không cần phải quá khó. Thì có lẽ bạn Phước đã nắm bắt được cái điều này và đã thành công trong chiến thuật của mình. Và bây giờ lượt thi đấu thứ 3, 5 phút bắt đầu. Đợt này có khi lại hơi bị tâm lý một chút, Ngọc Thịnh. Đúng rồi. Tiên thấy ở đây đối với Ngọc Thịnh khá là tập trung vào cái chuyện phá Rubik. Bạn ấy phá rất kỹ, phá rất có tâm theo những cái tiêu chuẩn quốc tế. Ngược lại, Tiên nghĩ là Đức Phước chiến lược của bạn là sẽ tập trung vào cái chuyện giải Rubik nhiều hơn là phá Rubik. Các bạn chọn chiến thuật cho mình và không có chiến thuật nào là hoàn hảo vì luật chơi vòng thi này rất là cân bằng. Hai tay làm nhanh nhờ, hai tay làm nhanh thế, hai tay gào phát xong mấy giây sợ làm trâu. Đối với tôi, về mặt chiến lược, dường như là Đức Phước đã tận dụng và có chiến lược thông minh hơn trong tình huống này. Tiết mục này là một cái cuộc rượt đuổi ngoạn mục thể hiện cái tư duy chiến thuật và sự khôn ngoan trong những cái giây quyết định. Mình có thể cảm nhận được từ tiếng động Rubik xoay thì mình có thể nhận biết được Phước đang ở đâu. Và khi mà Phước đã gần đến vị trí của mình quay sang ấy, thì đã bước ngay bên cạnh mình rồi thì lúc đấy mình đã nghĩ là thì hôm nay không phải là ngày của mình. Vượt ngoài sức tưởng tượng của em luôn á. Chị nghĩ là do Thịnh bị tâm lý từ cái hiệp trước ấy. Rồi tôi nghẹt thở những giây cuối cùng thưa quý vị. Mình cảm thấy là những cái luật nào đối với các bạn này tuân thủ rất là dễ dàng, có vẻ như là không có sự cố gì khi các bạn tuân thủ luật lệ. Thưa quý vị, người thắng cuộc trong tỷ thí vừa rồi cũng là người khiêu chiến thành công và cũng sẽ là người tiếp quản chiếc cúp danh giá của thành viên siêu trí tuệ Việt Nam bước vào đại gia đình của chúng tôi để đại diện cho Việt Nam thi đấu quốc tế. Xin chúc mừng Đức Phước. Quý vị và các bạn thân mến, và trận đấu vừa rồi thật sự phải nói là một trận đấu nghẹt thở giữa hai nhân vật mà phải nói là cái độ giỏi ngang nhau. Nhưng dĩ nhiên trong bất cứ một cuộc thi nào cũng vậy, sẽ có một người nhỉnh hơn một ít. Và ngày hôm nay may mắn đã mỉm cười với Đức Phước. Chúc mừng em. Tiên thấy rằng là ngày hôm nay phong độ của hai bạn đều rất là tốt, nhưng có lẽ là thần may mắn đã mỉm cười với Đức Phước. Cho anh biết cái cảm xúc của em ngay lúc này được không Thịnh? Hơi buồn một chút đấy. Hơi buồn chút xíu đúng không nào? Dạ vâng. Tại vì thật ra Thịnh cũng là một bạn rất là giỏi. Tại vì chúng ta đã từng thấy những điều ngoài sức tưởng tượng mà Thịnh đã trình diễn trên sân khấu của siêu trí tuệ Việt Nam. Và tôi tin chắc rằng là fan của Thịnh hiện nay cũng có rất là nhiều người đang luyến tiếc là cậu ta không thể đi tiếp với cuộc chơi.
Em có chia sẻ gì hay là lời khuyên gì với người bạn của em không? Em có lời cho bạn Phước là chúc Phước thi tốt ở vòng sau. Cảm ơn Ngọc Thịnh. Xin được cảm ơn anh Phan Tử Nghi đã tham gia cùng với chương trình. Cảm ơn hai người. Bây giờ nếu mà nói giá như thì cũng không thể thay đổi được kết quả nào cả. Không phải bạn là người giỏi hơn thì bạn sẽ là người chiến thắng. Qua đây nó càng thấy được cái tính khốc liệt và khắc nghiệt của trận đối đầu siêu trí tuệ Việt Nam. Mặc dù chiếc cúp siêu trí tuệ không thuộc về mình nữa, nhưng mà mình vẫn sẽ chúc Phước là sẽ đem lại cái thành quả to lớn gì hơn cho cộng đồng Rubik Việt Nam trong tương lai. Anh Dũng, anh thấy sao? Thật ra rất là thú vị khi mà chúng ta có một cái cuộc sáng ngôi thì rõ ràng mình nói lúc nào cái người mà nhận lời thách đấu cái áp lực họ lớn hơn. Những cái môn nào khi nào mình tập luyện hàng ngày, thật ra là nó dễ hơn khi mà mình có một đối thủ. Đúng rồi. Có một đối thủ tâm lý, và lúc đó cái quyết định nhiều khi nó không phải là tay chân nữa mà nó là tâm lý. Ngay cả những cái bấm đèn nó cũng là một cái thái độ tâm lý. Cái ở đây là Thịnh có một xíu tâm lý khi mà nhiều người đặt là kèo trên, và khi cái vòng đầu á hai người huề nhau thì cái tâm lý bắt đầu nó phát sinh. Vòng 2 thiếu may mắn tí xíu nữa nên thua một cái có vẻ hơi ấm ức, cho nên là cái tâm lý nó càng phát sinh lớn hơn. Nhưng mà tất nhiên Phước thắng ở cái vòng 3 rất là thuyết phục, bởi vì thắng không phải bằng một đèn hay là mà đã được tới áp đảo. Áp đảo. Đúng là thể thao, đúng không? Hay quá, hay quá. Tôi đồng ý với anh Dũng là tôi cũng chơi thể thao. Khi mà thi đấu ấy, tập luyện nó là một chuyện khác, nhưng mà thi đấu cái áp lực nó rất lớn từ đối thủ, từ khán giả và từ cái yếu tố may mắn nữa. Một cái yếu tố cực kỳ quan trọng nữa là fan của đội đấy là ai. Fan của đội đấy là tôi, hiền hơn anh Dũng. Ở hiền gặp anh. Vâng, thưa quý vị, em nghĩ sao về trận đấu vừa rồi? Em không tin được là em đã thắng anh Thịnh, và đó là một điều rất là may mắn đối với em. Nhưng mà trước đó đó có phải là mục tiêu của em hay không? Mục tiêu của em là đánh bại anh Thịnh. Bất kỳ lúc nào em đều muốn đánh bại anh Thịnh. Giỏi. Nhưng mà có cái hay, em nghĩ rằng là ở cuộc thi này, tại khoảnh khắc này, Đức Phước đã có một cái sự nhỉnh hơn một chút xíu so với Ngọc Thịnh. Chị tin rằng bản thân em sẽ không giới hạn trong cuộc thi này đâu. Biết đâu trong tương lai anh Thịnh lại gọi là lật ngược lại giá. Xin lỗi Tóc Tiên là sau chương trình này thì biết đâu Đức Phước sẽ phải thi đấu với những đối thủ quốc tế. Xin lỗi em. Không phải em phải nói như vậy là bởi vì cái tâm lý của em hiện giờ rất là tiếc cho Ngọc Thịnh. Tại vì mình là người đã từng chứng kiến bạn ấy ở vòng thi đầu. Và khi mà theo dõi trong cái quá trình thi á, thì Tiên có để ý là lúc mà Thịnh phá những cái con Rubik á, phá gọi là để chủ yếu để làm khó Đức Phước. Nhưng mà có lẽ là cái sự xê xích thời gian nó chỉ là 1/10 của giây thôi. Nó lại trao một phần nào đó may mắn cho Đức Phước trong cái phần thi vừa rồi. Chị mong rằng là Đức Phước sẽ lấy hết tất cả những cái sức mạnh cùng với sức mạnh của Ngọc Thịnh luôn, để mà có những cái màn trình diễn tuyệt vời hơn đối với những đối thủ quốc tế trong tương lai. Có được không? Giống như hồi nãy em nói là thay mặt anh Ngọc Thịnh làm chuyện đó. Có được hay không? Chắc chắn là được. Yes! Vâng, và dĩ nhiên là trong các cuộc thi đấu sẽ có nhiều dạng thi đấu khác nhau. Và chúng ta biết đâu thắng ở bảng này, nhưng còn bảng khác thì nó lại là một chuyện khác. Nên luôn luôn tất cả những chiến thắng vẫn chỉ là tạm thời em trai nhé. Chúng ta sẽ còn những đỉnh cao khác phải chinh phục. Và ngày hôm nay chiếc cúp là của em, hoàn toàn xứng đáng. Chúc mừng Đức Phước là thành viên tiếp theo của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Mời em. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường, tôi như một bó hương rừng. Đức Phước, thành viên mới của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Khi ánh sáng chiếu vào, tôi như ánh sáng. Đức Phước đã xuất sắc ghi tên mình vào biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Hy vọng Đức Phước sẽ nâng cao khả năng của mình để sẵn sàng thi đấu với các đối thủ quốc tế. Quý vị và các bạn đã trở lại siêu trí tuệ Việt Nam.
Và sau chiến thắng của bạn Đức Phước ghi tên mình vào trong đội siêu trí tuệ Việt Nam, thì ngay bây giờ hình như là có một bạn nữa đến đây để tiếp tục khiêu chiến với một trong 13 kỵ sĩ đang ngồi bên kia. Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ Tuấn Minh. Cháu chào chú, cháu chào các vị ban giám khảo và tất cả mọi người đang ngồi trên khán đài ạ. Chào con. Cháu tên gì? Phạm Tuấn Minh ạ. Bao tuổi rồi? Cháu gần 11 tuổi ạ. Gần đấy à? Thế khả năng của cháu là gì? Cháu có thể nhớ các mốc lịch sử bóng đá trên thế giới ạ. Từ thời gian nào đến thời gian nào? Có thể từ cuối thế kỷ 19 đến nay ạ. Cuối thế kỷ 19. Có nghĩa là bây giờ là lịch sử thế giới về bóng đá thôi là cháu nhớ hết, đúng không? Sông Lam Nghệ An đá với cả Bà Rịa Vũng Tàu là nhớ luôn à? Không có đội Bà Rịa Vũng Tàu. Không có đội Bà Rịa Vũng Tàu nhá. Và để hiểu rõ hơn về bạn nhỏ này, chúng ta xem một đoạn video clip nhé. Mùng 8 tháng 3 năm 2013. Ngày mùng 7 tháng 9 năm 2012. Là thứ mùng 7 tháng 9 2012, thứ 6. Chính xác. Mọi người gọi cháu là thần đồng. Nhưng khi lớn lên, có nhiều điều cháu không còn yêu thích nữa. Nhiều việc cháu không còn làm tốt như xưa. Và nhiều người gọi cháu là thần đồng mất khả năng. Đôi khi cháu cũng tự hỏi có phải mình như thế. Và rồi cháu nhận ra niềm đam mê với lịch sử, đặc biệt là lịch sử bóng đá. Cháu có thể ghi nhớ từng cái tên, từng sự kiện và từng chi tiết nhỏ nhất của mỗi trận đấu. And 2006. And 2002. Wow, 94? How does he know that? 1992? 1992 is Aaron Ross World Cup. There was no World Cup. Lịch sử bóng đá trên toàn thế giới nằm trong bàn tay của cháu. Đến với siêu trí tuệ Việt Nam, cháu muốn khiêu chiến với thiên tài sử học Phước Vinh để chứng minh rằng khả năng của cháu không mất đi, chỉ là chuyển từ lĩnh vực này sang lĩnh vực khác mà thôi. Cháu phải thắng vì cháu vẫn là thần đồng Tuấn Minh. Thế bây giờ hỏi Phước Vinh xem, phòng máy cho tôi kết nối với Phước Vinh. Vinh ơi. Chào chú Trấn Thành. Em còn khỏe không? Đương nhiên là em vẫn khỏe, sống khỏe hàng ngày. Bây giờ em sắp mệt đây. Bây giờ có một bạn tới thách đấu em bóng đá, mà anh nói bây giờ thằng bé nó học sử thôi, nó biết cái gì về bóng đá đâu mà nó thi. Thiệt tình tội nghiệp em, đúng không em? Trời, thế bấy lâu nay anh nghĩ vậy à anh Trấn Thành? Là một đàn ông thì đương nhiên là bóng đá là môn thể thao yêu thích trước tiên. Và em đã coi bóng đá rất là lâu rồi nên em cũng nhớ được kha khá đấy. Em học sử mà cũng biết về bóng đá. Thì bóng đá nó cũng có lịch sử vậy. Vậy em giỏi em bước ra nói chuyện với anh chứ em đừng có đứng bên kia nữa. Dám ra đây không? Em đồng ý chấp nhận lời khiêu chiến của Tuấn Minh. Và em ra ngay bây giờ đây. Dễ thương. Chú em có biết là anh ghét cái tướng đi của chú em lắm, kiểu mà không còn sợ một đối thủ nào hết trơn, thiệt tình luôn á. Em có bao giờ em bước vô cái cuộc thi nào em đã hồi hộp, em lo lắng về một đối thủ nào chưa?
Thì đối với em thì cuộc thi nào cũng làm em hồi hộp và lo lắng, nhưng mà thứ tốt nhất trong một cuộc thi đó chính là giấu đi được những điểm yếu của mình trước đối thủ. Giỏi. Cháu có nghe qua cái danh của anh này chưa và khả năng của anh chưa? Rồi ạ. Thế cháu có nghĩ là cháu có thể thắng được ảnh không? Tỷ lệ 50-50 ạ. Là đều hai Tại bên. sao cháu lại nói như vậy? Của cháu không tự tin à? Khi lên sân khấu cháu hay bị quên. Mình hơi bị yếu tinh thần đúng không? Hả? Vâng ạ. Em nghĩ như thế nào khi mình ngày em thi đấu với một bạn nhỏ cơ? Thì ở Việt Nam này được gặp một người cùng lĩnh vực với mình thì quả thật đó điều rất là thú vị, vì có thể tỉ thí so tài với nhau. Và hơn đấy nữa là xác định được khả năng của mình nó đang ở đâu. Lỡ mình thắng cái người ta nói ý trời tài nó lớn hơn thì sao? Em sẽ nói gì với những người đó? Em sẽ dự đoán được trước những lời bình luận như vậy, nên là nếu thắng thì em sẽ cố gắng thắng một cách thuyết phục nhất có thể. Đó, thà vậy. Cảm ơn em. Khẩu khí khá lắm. Đưa đây. Cảm ơn em. Em hiểu anh. Chiếc cúp sẽ tạm thời được giám khảo khoa học Trần Thành Nam cất giữ. Hôm nay ai thắng, người đó sẽ tiếp tục là chủ nhân của chiếc cúp này. Và để xem là hôm nay các bạn thi gì, chúng tôi mời quý vị cùng theo dõi. Thử thách ma trận lịch sử bóng đá. Dữ liệu thông tin bao gồm 1000 mốc lịch sử bóng đá. Từ đó, lựa chọn ngẫu nhiên 100 mốc lịch sử và thể hiện chúng bằng 100 bức ảnh khoảnh khắc tương ứng. 5 vị giám khảo và khách mời chuyên môn, mỗi người sẽ lần lượt chỉ định 2 bức ảnh bất kỳ. Suy ra có tổng cộng 10 đề bài. Nhiệm vụ của hai tuyển thủ là nhấn chuông giành quyền trả lời. Trả lời đúng, tuyển thủ được 1 điểm. Trả lời sai, điểm thuộc về đối thủ. Tuyển thủ giành được 5 điểm trước sẽ là người chiến thắng. Cái này hay, tiếng vòng này hay. Cái này hay á, cái này dã man ấy. Đứng trên sân khấu thì cũng căng thẳng. Thi phần thi của mình có đối thủ càng căng thẳng hơn. Trước khi bước vào thử thách thì con thấy không áp lực lắm ạ. Bởi vì anh ấy phải đấu với một đối thủ nhỏ tuổi như con. Và bây giờ dĩ nhiên là để đánh giá những cái phần như thế này thì chúng ta không phải là những người quá giỏi về bóng đá đúng không ạ? Thì chúng tôi đã mời đến ngày hôm nay một người đầy đủ kiến thức về bóng đá. Không những thế, anh ta là một huấn luyện viên. Anh ta đã từng là một cầu thủ siêu sao, một trong những idol lớn nhất của thế hệ 8X về bóng đá. Thưa quý vị, một trong những cầu thủ nổi tiếng nhất Việt Nam, danh thủ Hồng Sơn. Hôm nay rất vui và vinh dự khi được đón tiếp anh Hồng Sơn tham gia chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, tôi là cái dân mà ít coi bóng đá nhất trên thế giới. Ít xem nhưng mà ngày xưa Thành cũng nhớ là anh Hồng Sơn là áo số 8 đúng không? Dạ đúng rồi. Phải nói rằng như thế này Trấn Thành ạ, khi nhận được cái lời mời của ban tổ chức làm khách mời đến với chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam, Hồng Sơn cũng đã suy nghĩ phải đến 2-3 ngày. Vì Hồng Sơn cũng đã xem qua cũng như tìm hiểu qua thì phải nói rằng với các cái kiến thức, cái trí nhớ cũng như sự ôn luyện của các bạn ấy thì phải nói rằng là chắc là Hồng Sơn xin phép mình Sơn chạy về trước thôi. Vâng, quá giỏi các bạn ạ. Vâng, phải nói là tuyệt vời, rất là tuyệt vời. Với những gì mình thấy thì nó đều quá khó. Về bóng đá là nó là một cái ưu điểm của bạn nhỏ này. Cho nên mình nghĩ là cái này là một cuộc rất là cam go. Em có cùng cái quan điểm với lại anh Quang Dũng là đúng là bởi vì về bóng đá và em đã có một cái sự yêu thích và tìm hiểu và đam mê trong một cái khoảng thời gian nhất định rồi. Tuấn Minh không phải là cái cậu bé mà từ bé đến giờ là chuyên bóng đá. Cách đây 2 năm có tham gia chương trình Mặt Trời Bé Con. Khi đó ấy, là mối quan tâm của bạn ấy là lịch vạn niên. Hỏi bất kỳ một ngày nào, tháng nào, năm nào, bạn ấy sẽ nói hôm đấy là thứ mấy nhá. Khi mà cậu chuyển từ lịch vạn niên sang bóng đá, tức là cũng chỉ cách đây 2 năm thôi. Còn Phước Vinh tôi tin rằng bạn yêu bóng đá từ lâu rồi. Cho nên là cái khoảng thời gian để theo dõi bóng đá là Phước Vinh có ưu thế hơn. Và cái trí nhớ của Phước Vinh về lịch sử thì không ai nghi ngờ. Và
Hai người này ngày hôm nay rõ ràng rất xứng đáng để có một trận đấu kỳ phùng địch thủ tại siêu trí tuệ Việt Nam. Vâng, và trận đấu sẽ bắt đầu sau vài phút giải lao. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay, đừng chuyển kênh nhé. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Và thưa quý vị, như tôi đã có thông báo, chúng ta sắp sửa phải đối mặt với một trận đấu nghẹt thở. Một cậu đang sở hữu một chiếc cúp danh giá của siêu trí tuệ Việt Nam, đó là bạn Phước Vinh, đã từng chinh phục khán giả với những mốc lịch sử của thế giới và cả Việt Nam. Và người mới tân binh của chương trình, đó là bạn Tuấn Minh, ngày hôm nay khiêu chiến tiếp tục với 1000 mốc lịch sử về bóng đá. Và hai bạn sẽ có thời gian để nạp ngay 1000 mốc mà ban tổ chức đưa ra. 25 phút bắt đầu. Một ngàn mốc lịch sử được trải dài trên 40 trang của màn hình LED là một khối lượng thông tin khổng lồ đối với cả hai cậu bé. Bất kỳ sự sơ sót nào lúc này cũng sẽ trở thành cơ hội của đối thủ. Toàn 1000 mốc mà toàn chữ không có hình thì là cả một cái vấn đề là đúng không? Khó chứ, cái này khó lắm. Quá khó. Có nhiều cái sự kiện hoàn toàn nó không liên quan gì đến những cái sự kiện thể thao chính. Thì tất cả những cái sự kiện đấy dường như nó không xuất hiện ở trên cái thông tin chính thống mà thường được nhắc đến ở trong cái lịch sử bóng đá của thế giới. Cái phạm vi chủ đề mà chương trình đưa ra thì thực sự là nó quá rộng đi. Ở những ví dụ như là ngoại hạng Palestine chẳng hạn. Thậm chí ở đây chưa chắc đã có ai biết được rằng là Palestine có cả giải ngoại hạng bóng đá. Thi đối kháng ngày xưa là nó chỉ có thời gian để nó ghi nhớ xong bắt đầu nó mới bắt đầu. Còn bây giờ là phải bấm chuông, phải tranh trước để trả lời tốc trước. Độ. Nó khó lắm. Tốc độ. Các dữ kiện lịch sử bóng đá mà ban tổ chức chương trình đưa ra thì có một số mốc tuy nó dài nhưng đối với hầu hết người xem bóng đá thì nó rất là quen thuộc. Tuy nhiên có một số mốc rất là lạ mà hiếm người biết và cũng ít ai để ý thì khá là khó để mà ghi nhớ chúng. Hai đứa hai cách ghi nhớ khác nhau hoàn toàn nha. Mình có 3 cái màn hình LED rất là lớn. Phước Vinh sẽ đi đến từng bảng đèn LED, từng bảng ra từng sự kiện một, từ trên xuống dưới, từ trên xuống dưới, từ trên xuống dưới, và rất kỹ lưỡng, rất kỹ. Nhưng Tuấn Minh đứng một chỗ, gần như là đứng ở trọng tâm. Xét về mặt chiến lược là bạn này bạn đỡ tốn năng lượng hơn đấy. Đứng ở một chỗ có quay từ bên này sang bên này thôi mà để coi nhìn bao quát được không? Thách hôm nay đối với mình trước hết là nó khó hơn vòng 1. Dù đây cũng chỉ là 1000 mốc sự kiện lịch sử thôi, tuy nhiên lần này hầu hết tất cả các mốc đều có ngày, tháng, năm và một số mốc còn có cả phút nữa. Hơn nữa nó chỉ gói gọn trong chuyên ngành là bóng đá thôi, vì vậy phải tìm hiểu sâu hơn thì mới có thể cho ra một lượng kiến thức dồi dào. Phần kiến thức chữ chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Kiến thức chữ đó chúng ta học, còn phải tư duy ra hình ảnh, và từ hình ảnh đó có được đáp án thì mới là chiến thắng. Không thể nhớ nổi ngày tháng em. Phút thứ 18 và phút thứ 69 cầu thủ Mandzukic của đội tuyển Croatia. Thì nó khó một cái là bởi vì khi nó tự nghĩ ra một cái luật chơi á, thì nó có một cái liên quan và có cái cách để tụi nó nhớ. Đúng rồi.
Còn khi mình ra cho nó một cái luật chơi á là nó khác hẳn. Đúng rồi. Đó là chữ không à, chữ và số. Nó rất là khác với cái chuyện bạn nhìn một cái hình ảnh. Khi cái hình ảnh đưa ra cũng phải mất ít nhất một vài thời gian để bạn ấy nhận ra đó là sự kiện nào trong 1000 mốc lịch sử. Không phải là chuyện yêu bóng đá và nhớ bóng đá mà có thể giải đáp được những cái câu đó. Mà với một cái lượng câu hỏi 1000 câu thì rõ ràng không có ai có thể nhớ hoàn toàn hết tất cả mọi sự kiện đó. Mà nó phải có một cái logic ở trong đầu, có một cái cách làm sao để họ xác định và họ nhớ một cách rất là khoa học. Hai 25 phút để hệ thống lại 1000 dữ kiện lịch sử bóng đá theo mình thì hơi nhanh một chút. Tính ra bình quân trung bình là 1 phút thì phải nạp được 40 dữ kiện. Tuy nhiên đá thi thì phải cố gắng và mình đã làm được điều đó. Quý vị và các bạn thân mến, và bây giờ 25 phút đã trôi qua. Trong 1000 sự kiện này bóc ra 100 sự kiện. Và cái thử thách này nó còn khó hơn cái ma trận sử học của bạn lần trước. Ở cái chỗ nó không có dữ liệu cụ thể. Tôi nói ví dụ, một con số, một cái dao, một trái cầu, một cái cúp, và chúng ta phải suy luận dựa trên những dữ kiện đó để ráp nó lại và biết đó là sự kiện gì. Và phải cho chúng ta biết sự kiện nó diễn ra như thế nào, mà phải làm trong thời gian ngắn nhất. Bởi vì bấm chuông thì mới được trả lời. Và bây giờ chúng ta sẽ dàn dựng ra, quý vị sẽ hình dung rõ hơn. Xin mời. Vâng, thưa quý vị, và hiện nay trên sân khấu chúng tôi là 100 bức ảnh. Mỗi một cột như vậy là khoảng 10 bức. Đây là 100 sự kiện bóng đá trên thế giới. Và các bạn nhỏ của chúng ta sẽ có thời gian 5 phút để nghía qua và hệ thống xem cái bức ảnh đó nó liên quan đến cái sự kiện gì. Tại vì nó tới 100 cái sự kiện. Tôi nghĩ rằng là để tăng độ khó cho tiết mục này và cũng là để chứng tỏ những năng lực của siêu trí tuệ Việt Nam thì xin phép ban tổ chức là chúng ta sẽ cắt cái 5 phút mà các bạn sẽ phải tìm câu trả lời luôn. Có nghĩa là anh không cho lướt sơ qua luôn. Dạ vâng. Nhìn và đoán ngay. Không biết là hai bạn có chấp nhận cái thử thách này không? Dạ có. Minh ơi Minh, con sao? Có. Thưa quý vị, bây giờ mỗi một giám khảo sẽ lựa chọn cho Trấn Thành 2 bức ảnh tương đương với 2 sự kiện lịch sử. Và giám khảo Hồng Sơn cũng sẽ chọn 2 bức. Chúng ta sẽ có 10 bức ảnh là 10 sự kiện. Xin mời. Maradona. Ông này là cũng trước là cầu thủ, sau này là tổng thống. Và đây nữa sự kiện này. Còn cái này là goal line, tức là cái bóng đã vào hay chưa? Cái đường line này này. Nếu như em nhớ không nhầm thì bước 54. Bước 54 là bàn thắng ma nổi tiếng trong trận chung kết World Cup 1966 giữa Anh và Tây Đức. Còn bước 56 là Diego Maradona phải giải trình khi vướng nghi án sử dụng ma túy khi thi đấu cho Napoli. 100 bức ảnh, 100 sự kiện lớn nhỏ trải dài qua nhiều thế kỷ đang ở ngay trước mắt chúng ta. Từ những hình ảnh sắc nét mới đây cho đến những khoảnh khắc trắng đen nhuốm màu thời gian. Chính những ban giám khảo cũng vô cùng phân vân để đưa ra lựa chọn. Đấy là hình ảnh Zidane húc đầu vào ngực Materazzi trong trận chung kết World Cup 2006. Đây là Zidane húc đầu vào Materazzi của Ý. Khi hai ông kèm nhau thì ông này ông có một vài cái lời xúc phạm. Hình 69 là chú Văn Thanh.
bán kết của giải châu Á. 4 giám khảo và bản thân tôi là 5 người, mỗi người chọn 2 cái đáp án mà mình cảm thấy khó nhất, cảm thấy có ý nghĩa nhất. Các bạn ý sẽ không thể có một cái logic, có một cái dữ liệu nào để về một cái đáp án đó. Dạ. Vâng, mọi thứ đã xong. Xin mời các giám khảo về chỗ. Sẽ có 10 lần thi đấu. Các bạn nhìn cái bức ảnh, chúng ta bấm chuông nhanh, giành quyền trả lời. Và bạn nào trả lời sai thì điểm sẽ thuộc về bạn còn lại. Kế hoạch của mình là đánh nhanh thắng nhanh, nếu có thể thì đánh phủ đầu đối thủ và giành được chiến thắng sớm nhất có thể. Mời các bạn mở mắt ra. Và sự kiện đầu tiên bắt đầu. Vừa nhìn cái là bấm liền luôn, ngay tức gần như là ngay lập tức bấm liền luôn. Tức là bạn ấy đã có một cái sự am hiểu nó quá tường tận nằm trong máu rồi. 19-20. Trời đất ơi, bạn kia 19, bạn này 20, tiếc quá. Mời con. Ngày 19 tháng 5 năm 2012, các nguyên thủ của G8 đã dừng những cuộc họp để xem trận chung kết UEFA Champions League 2012. Dạ, sự kiện này có đúng hay không ạ? Chính xác. Ôi, căng thẳng quá. Tấm hình đó rất là dễ dàng để có thể nhận biết. Mình đã có sẵn đáp án trong đầu. Tuy nhiên phản ứng chậm hơn so với đối thủ một khoảng thời gian rất nhỏ. Xuất sắc quá con trai. Con tuyệt vời. Cố lên, hai bạn cố lên, cố lên. Khiếp đảm không? 1-0 cho Tuấn Minh. Bức ảnh số 2. Hai bạn đều vướng ở cái sự kiện này. Hai cháu đã nghĩ gần ra đáp án nhưng mà cháu lại không chắc chắn. Cho tôi hỏi bước này ai chọn ạ? Anh Sam, trời hèn gì. Anh ở hiền lắm. Anh Sam anh hiền quá anh Sam. Chúng ta cùng pause đồng hồ lại nào. Bây giờ trước khi đưa ra đáp án của chương trình thì bây giờ một trong hai bạn có bạn nào đoán ra nó là sự kiện gì không? Kia Vinh giơ tay này. Vinh thì sao? Năm 1985 thì một sân vận động có khán đài bằng gỗ ở Anh bị cháy. Thì sau vụ này thì các khán đài bằng gỗ bị cấm ở Anh. Cho bổ sung ạ. Bổ sung Bổ sung sao con? Sân đấy là sân Valley Paradise của câu lạc bộ Bradford City ạ. Wow. Đáp án của chương trình là chính xác luôn. Chính xác luôn. Mình không thích mạo hiểm và bản thân mình cũng không chắc chắn lắm về cái mốc đó, nên mà mình đã không bấm nút để giành quyền trả lời. Bây giờ cho chú hỏi là hai bạn đều đoán đúng được mỗi người một phần, nhưng mà tại sao mình lại không bấm? Quên ngày. À, con quên ngày, còn con thì sao? Con quên năm. Ngang tài, ngang sức, ngang tài, ngang sức. Đây tôi cho rằng đó là một cái quyết định rất là sáng suốt của hai bạn. Họ không muốn mất điểm số của mình vào cho đối thủ. Hai bạn đều trong cái tình huống như một người huấn luyện viên đưa ra cái quyết định đúng của mình. Hai đứa rủ nhau vô đài làm phát thanh viên về bóng đá đấy tụi con. Đứa này quên cái kia, đứa kia nhắc, phải không? Hai tụi con cộng lại ráp lại, không ai làm lợi tụi con đâu nha. Các cháu biết nhưng các cháu không chính xác, cho nên các cháu rất là cẩn thận, bởi vì là nếu bấm mà trả lời không chính xác không sai thì bị điểm sang bên kia, coi như mình thua. Hồi nãy giờ là các cháu đang rất là cẩn thận trong câu trả lời, chỉ có không cẩn thận bác Sâm thôi. Bác Sâm chọn cái hình cổ. Vậy thì bây giờ chúng ta huề trận này và tỷ số vẫn là 1-0 nghiêng về phía Tuấn Minh.
Hình số 3 bắt đầu. Mời Tuấn Minh. Ngày 3 tháng 9 năm 1998, đội tuyển Việt Nam thắng 3-0 đội tuyển Thái Lan ở trận bán kết Tiger Cup năm 1998. Wow. 3 người ghi bàn cho đội tuyển Việt Nam là Trương Việt Hoàng, chú Hồng Sơn và tiền đạo Văn Sĩ Hùng ạ. Và đáp án của chương trình là Bé này nó nói nó còn nhiều hơn những gì hiện lên trên màn hình. Em hơi tiếc cho bạn Vĩnh bởi vì có thể những câu trả lời đầu bạn ấy chưa vào trạng thái thi đấu của bạn. Anh Sơn ơi, anh còn nhớ sự kiện này không? Bức hình này không biết là trong ban giám khảo là ai chọn ạ? Anh Quang Dũng. Anh Quang Dũng, vâng. Rất cảm ơn Quang Dũng cũng như Tuấn Minh đã gợi nhớ lại cái sự kiện phải nói rằng là rất là tuyệt vời của bóng đá Việt Nam. Với những năm tháng mà chúng ta gặp Thái Lan là chúng ta thường thua. Các bạn đón xem trận bán kết thứ 2 trong khuôn khổ Tiger Cup 98 giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan. Văn Sĩ Hùng. Tỷ số đã được mở cho đội tuyển Việt Nam. Cú sút bất ngờ rất nhanh của Trương Việt Hoàng, bóng đập qua mét trong cuộc tập trước khi làm tung lưới của đội Sa Vút. Một bàn thắng bất ngờ và rất đẹp mắt. Dạ vâng, thưa quý vị, bây giờ phải hỏi là Vinh ơi, hôm nay Vinh có ổn không Vinh? Vinh bình tĩnh hả Vinh? Dạ em vẫn ổn, chỉ bấm chậm một xíu thôi. Một chàng trai với phong thái đỉnh đạt, với phong thái tự tin thường ngày, hình như chàng trai đó bắt đầu đang có sự lung lay về tâm lý. Cố lên Vinh ơi! Nếu mà Phước Vinh bỏ qua cái yếu tố cẩn trọng của mình để tập trung vào tốc độ hơn một chút, tôi tin rằng sẽ có một cái cuộc rượt đuổi ngoạn mục về mặt tỷ số. 2-0 cho Tuấn Minh. Và bức ảnh số 4 bắt đầu. Lại là Tuấn Minh. Mời con. Ngày 15 tháng 7 năm 2018, phút thứ 18 và phút thứ 69 trong trận chung kết World Cup 2018 giữa đội tuyển Pháp và đội tuyển Croatia tại sân Luzhniki, thành phố Moscow, nước Nga, cầu thủ Mario Mandzukic của đội tuyển Croatia trở thành cầu thủ đầu tiên vừa phản lưới nhà lại vừa ghi bàn vào lưới đối phương trong một trận chung kết World Cup. Đáp án chương trình. Không tưởng tượng nổi một bạn nhỏ có thể đọc như thế này. Vâng. Không thể tin được. Không thể tin nổi. Chỉ trong 1-2 giây. Sự kiện này con biết không Vinh? Con biết luôn phải không? Nhanh, kinh khủng rồi. Thì với cái khoảng cách bây giờ thì Tuấn Minh hoàn toàn có thể chơi mạo hiểm được. Phước Vinh cẩn thận hơn bạn bè kia. Đây là một cái bất lợi của Phước Vinh. Nếu như là Tuấn Minh hoàn toàn quyết đoán thì Phước Vinh lại có một sự do dự nhất định. Và chính sự do dự đó nó ảnh hưởng tới cái việc bấm chuông. Tỷ số 3-0 về Tuấn Minh. Hình số 5. $75 sao à? Mời con. Ngày 17 tháng 7 năm 2011, đội tuyển nữ Nhật Bản đánh bại đội tuyển nữ Hoa Kỳ trên loạt penalty trong trận chung kết World Cup nữ 2011. Lần đó là lần đầu tiên một đội tuyển nữ của châu Á vô địch World Cup nữ. Kinh khủng World Cup bóng đá nữ. Đáp án ạ. Ôi. Chính xác. Chính xác một cách chi tiết. Em là người đặt câu chọn cái hình này. Một tình thế gần như không thể vượt qua khi đã bị dẫn trước với tỷ số 4-0 và chỉ còn 5 câu nữa. Tức là muốn thắng thì phải thắng cả 5 câu cuối.
Tỷ số đang là 4-0 nha. Tỷ số lúc này đã là 4-0 nghiêng về Tuấn Minh. Liệu Tuấn Minh có thừa thắng xông lên hay chính Phước Vinh sẽ lật ngược lại tình thế? Câu trả lời sẽ có sau ít phút nữa. Tỷ số đang là 4-0 nha. Tiếp tục. Hình thứ 6. Nó bấm nữa rồi. Cảm thấy căng thẳng ngày càng dâng cao. Câu 1, câu 2, câu 3, câu 4, câu 5, câu 6 lận. Phước Vinh vẫn chưa là người bấm đầu tiên. Cháu à? Mời cháu. Ngày 13 tháng 6 năm 2003, cầu thủ David Beckham được trao huân chương Đế quốc Anh do nữ hoàng Elizabeth II trao tặng vì những đóng góp cho bóng đá Vương quốc Anh. Wow. Đáp án thắng đâu rồi? Thắng đâu rồi? Oh my god. Có vẻ áp đảo rồi hả? Áp đảo luôn rồi. Thế là thắng rồi gì nữa? Năm mà thắng rồi. Với một cái cậu bé 11 tuổi, thật ra cái trực tính nó quyết định rất là cao. Khi bạn chỉ cần cảm giác đây là cái câu mà bạn biết mà bạn bấm chuông ngay, thì cái trực tính nó giải quyết được cái phần chiến thắng của bạn Tuấn Minh ở cái vòng thi này. Tôi nghĩ là vậy vậy. Quý vị ơi, đáng lẽ bây giờ tới 5-0 là mình biết ai thắng rồi. Nhưng tôi muốn cho bé Vinh có một cơ hội. Mình thi hết đi, coi kết quả nó ra sao quý vị nha. Đồng ý không ạ? Dạ vâng. Tiếp tục. Hình thứ 7. Vinh. Trong trận đấu giữa Việt Nam và Yemen tại Asian Cup 2019, Nguyễn Quang Hải đã thực hiện thành công quả đá phạt giúp Việt Nam mở tỷ số, và đây là bàn thắng được bình chọn là bàn thắng đẹp nhất Asian Cup 2019. Chính xác. Hoàn toàn chính xác. Và rõ ràng là sau khi 6 câu đầu tiên cảm thấy rằng là do dự đó nó ảnh hưởng tới kết quả của mình, thì Phước Vinh đã có một cái sự tăng tốc cho những câu sau. Công nhận giỏi. Tiếp tục. Hình thứ 8. bốn mươi. 40. Vinh tiếp. Mời Vinh. Tháng 9 năm 2019, trong một trận đấu tại giải ngoại hạng Palestine giữa Al Shabab và Al gì đó. Do sự cố kỹ thuật nên là trọng tài đã cho tổ trọng tài đã trận đấu bù giờ 42 phút, và đây là trận đấu có số phút bù giờ nhiều nhất lịch sử. Cháu bổ sung ạ. Con bổ sung. Cái đội mà anh Vinh không nói được là đội Al Ittihad. Lỗi cái kỹ thuật của trận đấu là lỗi về thiết bị chiếu sáng ạ. Thiết bị chiếu sáng. Ồ, nó nhớ chi tiết. Chúng ta sẽ xem đáp án của chương trình. Al Shabab và Al Ittihad đúng rồi. Thế trong cái trường hợp này mình có tính là bạn Vinh được thắng hay không ạ? Về cái trận đấu này thì chúng tôi cũng tìm hiểu qua, đó là cái người điều khiển cái ánh sáng âm thanh thì có cái sự việc ở nhà, tức là vợ gọi điện cho anh ta là về khẩn trương về nhà để giúp đỡ cho vợ. Điện của câu lạc bộ là anh phải quay lại ngay để bật đèn chiếu sáng. Khi lúc đó sự cố không có ai trực ở đó thì anh ta đã quay lại với thời gian là trọng tài bấm lúc đó là mất 42 phút. Và thông tin của bạn Vinh tuy có thể là không nói chính xác tên một đội, nhưng về các cái số liệu hoàn toàn là đúng. Và
bạn Vinh ghi thêm được 1 điểm nữa. Chúc mừng bạn Có Vinh. nghĩa là cái phần bổ sung của Minh là tốt, nhưng mà với những dự kiện mà Vinh đưa ra là đủ để cấu thành một cái đáp án đúng. Và để thấy rằng là cả hai bạn đều rất xuất sắc, nhưng mà Minh chậm hơn một chút so với lại Vinh khi bấm. Còn nếu như Minh mà nó bấm trước thì chắc chắn là nó cũng trả lời hoàn hảo, chi tiết, hoàn hảo, chính xác. Dạ vâng. Nhưng mà trọng tài Hồng Sơn cho điểm tôi thấy hợp lý. 5-2 nghiêng về Tuấn Minh. Ở câu thứ 8, chúng ta đến với câu thứ 9. Mời Vinh. Wow. Ngày 21 tháng 6 năm 1970 thì với chiến thắng 4-1 của đội tuyển Brazil trước đội tuyển Ý tại chung kết World Cup 1970 tổ chức ở Mexico, đội tuyển Brazil đã lần thứ 3 vô địch World Cup và được giữ chiếc cúp Jules Rimet vĩnh viễn theo như điều lệ của FIFA. Đáp án của chương trình chính xác. Thưa quý vị, tỷ số đang là 5-3. Minh ơi, hồi nãy đứng đây chú Thành có nghe bạn Vinh có tiếc. Bạn Vinh nói trời ơi, cái câu 1 con chỉ thiếu có 0,01 giây thôi mà con trả lời không kịp, con tức quá. Bây giờ bạn Vinh nói là con ước gì bây giờ cái câu cuối mà con được nhân 2 điểm thì tuyệt vời, thì con kéo lại tỷ số. Thế bây giờ nếu chú Thành hỏi là nếu như cái câu cuối này người nào thắng sẽ được cộng 2 điểm thì bạn Tuấn Minh có dám chơi như vậy không? Cháu không ạ. Cháu không ạ. Nếu mình là người chiến thắng khi đó thì bản thân mình cũng sẽ không chấp nhận. Vì chấp nhận như vậy thì mình chỉ tự tạo rủi ro cho mình thôi. Cảm ơn câu trả lời rất thẳng thắn của con. Dạ con được quyền nhận lời và không nhận lời chứ. Dạ không ạ. Kiên quyết. Ta nhớ dài chứ ta đâu dễ bị mắc lừa. Thế bởi vậy tỷ số đang là 5-3 nghiêng về cho Tuấn Minh. Và đây là câu cuối cùng. Wow. Ai trước? 6-3 trước. Vẫn tiếc rồi không? Rồi mời Vinh. Kể từ khi cúp C1 European, khi đó tên là European Cup khai sinh năm 1955 thì Real Madrid đã xuất sắc vô địch 5 lần liên tiếp giải đấu này. Đó là từ năm 1955 đến năm 1960. Trận chung kết đầu tiên ngày 13 tháng 6 năm 1956 thắng Stade de Reims 4-3. Và trận cuối cùng vào năm 1960 thắng Eintracht Frankfurt của Đức 7-3. Và người chụp bức hình này là Alfredo Di Stefano của Real Madrid. Hình như có ai mới vừa đưa ra một câu trả lời dài lắm thì phải. Dạ, đáp án của chương trình là wow. Vâng, thưa quý vị, và tỷ số chung cuộc là 5-4 nghiêng về cho Tuấn Minh. Chúc mừng Tuấn Minh là người chiến thắng. Nhưng nói gì thì nói, một tràng pháo tay nữa cho bạn Phước Vinh, cũng cực kỳ xuất sắc. Thi thì cũng đã thi rồi. Bây giờ chú Thành đề nghị ban tổ chức cho thêm một sự kiện cuối cùng để chúng ta cùng đấu, gọi là đấu mà lấy lại danh dự với nhau thôi. Có ai ngon lành chịu không? Chứ về thắng là con hả? Từ từ để chú con có gì bức xúc nói chú nghe. Sao? Không vậy. Từ nghe chú nói nè, con đã thắng rồi. Con đã thắng rồi đúng không? Con đã thắng rồi mà, cái này mình thi thêm cho vui thôi mà. Không thi à? Không thì có hòa đâu.
Thôi chú biết rồi, chú xin lỗi nha. Và có gì chú chưa nói gì nha. Nếu mà tôi cũng không đồng ý. Và tôi nghĩ rằng với một cậu bé 11 tuổi, cái gì đúng là đúng, sai là sai. Cho nên là tôi nghĩ cái đó là cái phản ứng hoàn toàn chính xác. Mình đây chia sẻ, không sao. Chúc mừng, không sao cả, mình người lớn đúng không? Không sao cả. Chia sẻ, chúc mừng cả. Chúc mừng em. Anh rất là tiếc khi mà phải nói lời chia tay với em luôn. Tại vì anh biết là tận sâu bên trong thì cái khối óc của em phải nói là không có biết được giới hạn nó nằm ở đâu. Tại vì em là một thí sinh rất ấn tượng với anh Thành. Nói thật thì hôm nay là em nhận định là Tuấn Minh chiến thắng xứng đáng. Chiến thắng thì có nhiều cái chiến thắng. Chiến thắng sát nút, chiến thắng vinh quang, chiến thắng bằng những sự may rủi. Nhưng cuối cùng chúng ta cũng phải ghi nhận đối thủ của chúng ta đã chiến thắng một cách đầy thuyết phục. Anh Thành xin một lần nữa cảm ơn em rất nhiều vì đã có mặt trong Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Tại vì cái sự có mặt của em thực sự rất giá trị cho chương trình. Và bất cứ một cái thất bại nào cũng chỉ là tạm thời. Hai anh em hẹn gặp lại nhau trong một cái trận đấu nghẹt thở hơn nha. Bắt tay giao lưu cả nhé. Ok. Dạ, xin cảm ơn sự có mặt của anh Hồng Sơn với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn Phước Vinh. Cảm ơn hai người. Hồi nãy sao con khóc với con nói chú Thành nghe coi. Cầu quá. Tại sao lại cấu nói chú nghe coi nào. Con không muốn bị gỡ hòa. Con không muốn bị gỡ hòa hả? Dễ thương. Thưa quý vị, tại sao bạn nhỏ này lại có một cảm xúc như vậy? Thì có lẽ là cháu nó phải bị chịu ức chế một cái chuyện gì đó. Và nó luôn cảm thấy bất công. Nó luôn cảm thấy nó bị cư xử không công bằng. Và nó luôn cảm thấy nó là người thua cuộc ở một khía cạnh nào đó. Tôi nghĩ vậy. Thì cái điều vừa rồi cháu nó cảm thấy không hợp lý nên nó có bộc phát cái cảm xúc nó như vậy. Chú Thành nói đúng không? Đúng không? Con cảm thấy trong cuộc sống con có cái điều gì mà người ta cư xử với con chưa công bằng. Nói kể chú Thành nghe coi. Nói chung là ở trường thì nhiều lần cháu bị buộc tội oan lắm ạ. Buộc tội oan hả? Bạn ngồi cùng bàn cháu vứt rác ra lớp thì rồi bạn ấy trốn đi chơi. Rồi vào lớp thì bạn ấy đổi tội cho cháu vứt ạ. Và người ta không tin cháu? Vâng. Rồi cháu có biện hộ không? Có. Thế tại sao người ta không tin cháu? Thì kiểu như là người ta có cảm tình với bạn kia hơn ạ. Không biết là hôm nay người nhà của bạn có đến đây không ạ? Dạ xin mời chị lên sân khấu ạ. Chị có thể chia sẻ một tí là chị là gì của bé ạ? Rồi, tôi là mẹ của cháu Tuấn Minh ạ. Bây giờ chúng ta cùng xem một cái đoạn tâm sự ngắn mà chương trình có phỏng vấn chị trước đó để chia sẻ về những cái cảm nghĩ khi phải nuôi dạy một bạn nhỏ như thế này sẽ có những khó khăn như thế nào. Mời quý vị cùng xem nhé. Từ khi mà sinh cháu Tuấn Minh ấy thì gia đình cũng có nhận thấy là cháu cũng có một cái khả năng đặc biệt, đó là cái khả năng ghi nhớ. Nhưng mà mình cũng có sự lo lắng vì là mọi người luôn luôn để ý vào cháu nhiều quá. Đối với cái tiền lương của nhà nước ấy thì gọi là cũng tạm. Nhưng mà nếu như muốn cho cháu đi học thêm ở trung tâm nọ, trung tâm kia thì đúng là cái học phí ở đấy nó hơi cao. Cho nên là mình thấy rằng là mình cũng chưa thực sự là cố gắng lắm. Có một lần mà cháu đến nhà một người bạn chơi. Thế và cái cậu bé, con người bạn đấy, cái cậu bé đấy bắt nạt Tuấn Minh. Và sau đó thì cậu bé đấy khoe rằng là bố cậu bé người gọi là người mạnh mẽ nhất. Tự nhiên mình thấy mình khóc. Mình cũng không dám mong cháu là thành một người kiệt xuất đến mức độ như thế nào cả. Nhưng mà mình chỉ muốn cháu là một người con ngoan, trò giỏi, thế thôi ạ.
Hôm nay sẵn cái clip này em thấy là chắc là hai mẹ con cũng có nhiều nỗi niềm, nên thôi chị cho em mạn phép nên em hơi nhiều chuyện xíu nha. Em hỏi thôi, chị có quyền trả lời hoặc không, nếu chị cảm thấy không tiện. Dạ vâng. Còn nếu như chị tin tưởng em thì chị có thể chia sẻ một ít. Cho em hỏi là thường thì bạn có dễ bị người ta bắt nạt không? Khi mà ở lớp thì bạn ấy có vẻ các cô giáo nhận xét là bạn ấy ngoan quá, cũng dễ bị các bạn gọi là hơi cá biệt một chút bắt nạt. Dạ vâng. Dĩ nhiên luôn luôn bạn nào ngoan thì như vậy. Sao con có gì muốn nói đi, con nói chú nghe nào. Đây con nói chú nghe đi nào. Bây giờ như thế nào mới là đúng? Con kể chú nghe đi. Mẹ bảo con cá biệt không đúng, con không cá biệt. Không, con không hề cá biệt. Mẹ nói là những bạn cá biệt không cư xử không đúng với con mà, đúng không? Chứ con đâu có ai nói con cá biệt đâu, đúng không? Để con quay qua con nói với chú một này. số bạn cá biệt cơ mà. Đâu có ai nói con cá biệt đâu. Mẹ đâu. bảo là những bạn cá biệt cư xử không đúng với con, đúng không? Đúng không? Đúng đấy rồi. thế. Vậy là đúng rồi. Thế Tuấn Minh cho chú hỏi là có phải là những lúc mà các bạn ấy làm như vậy với con rất là tức, đúng không? Vâng ạ. Con có cầu cứu được ai không? Không. Không? Sao không về mà nói với mẹ hay là nói với cô? Thì cũng có nhiều lúc thì mẹ không ở nhà. Sao con không nói với cô? Cô bỏ qua. Cô lại bỏ qua. Tại vì là mình cũng có biết, ví dụ như là có những cái hôm mà cháu đi học về, cái áo đồng phục trắng tinh của cháu bị chấm mấy cái mực đầy lưng ấy. Thì con hỏi tại sao áo con dây đầy mực thế? Thì cháu nói rằng là bạn đi chấm vào lưng con vì giờ kiểm tra bạn muốn chép bài của con, nhưng con không cho chép. Thì mình cũng có nói với cháu rằng là con cứ để cho bạn ấy chép đi, để thoại cái chủ yếu là trong đầu bạn có kiến thức là bao nhiêu thôi. Thì cũng nói với Tuấn Minh là con đừng có nghĩ rằng là mình phải bảo vệ cái bài của mình hay là gì, cũng không phải là quan trọng lắm. Chỉ khi mà những cái kỳ thi quan trọng, kỳ thi gì đó, thi đại học hay là quốc gia gì đó thì chúng ta nên bảo vệ bài của mình. Chị biết không, đó là cái cách mà mình ứng xử tạm thời với cháu thôi chị ạ. Tại vì có những đứa trẻ đó, như chị thấy cái đầu của nó rất là cương trực, nó hiền là vì nó sống đúng. Nó không chấp nhận cái điều đó thôi. Đối với nó cái điều đó quá sai, nó không chịu. Cái công sức nó học, nó không muốn cho người ta có cái điều trong cách dễ dàng. Như chị thấy em đề nghị cháu nó thôi bây giờ cái vòng cuối cho bạn được 2 điểm được không, nó không chịu. Thấy điều đó là bất công. Em nghĩ vậy thì đừng biến con mình thành công cụ của bất cứ ai cả. Chị phải quan tâm tới điều đó. Em xin hỏi một cái điều này nó hơi tế nhị một tí là từ khi nào chị là một single mom ạ? Có nghĩa là cái hoàn cảnh của mình nó hơi đặc biệt một chút. Sao? Con muốn nói gì nói chú nghe nào. Cháu dịch cho mẹ biết là cái từ đó là mẹ đơn thân. Cháu dịch cho từ mẹ đơn thân. Cảm ơn con rất là tử tế. Mẹ có biết. Rồi. Tại vì cái lúc mà mình còn trẻ đấy thì cũng có lập gia đình, thế nhưng mà không may thì người chồng mình mất sớm vì tai nạn. Và sau khoảng 7 năm thì mình quyết định là mình sẽ tự sinh một đứa con ạ. Dạ. Và tất nhiên là trong cái thời gian mà lúc mà mình mang bầu rồi mình sinh con nó còn nhỏ, mình rất là vất vả. Cũng may mắn là được nhờ vào ông bà ngoại. Mẹ đi làm ở bên Hà Nội, cháu ở Bắc Ninh với ông bà. Thì hàng ngày, hàng tuần mẹ có thể về, nhưng còn chủ yếu là cháu ở với ông bà ở bên Bắc Ninh. Dạ vâng. Cháu đã có được gặp một người nào đó mà người đó xem như là bố chưa? Có một lần vào cái hôm mùng 1 tháng 6 cái năm mà cháu 2 tuổi thì có gọi điện hẹn người ta để gặp cháu thì người ta từ chối. Cho nên là mình cũng thôi và cũng hiểu là người ta không có tình cảm với con của mình. Sau này khi mà cháu xuất hiện trên TV, người đó có biết không? Và có cách nhìn khác không? Tại vì là hai người không liên hệ gì với nhau nên là mình không biết gì. Mình nói với người ta rằng là mình sẽ không có liên lạc gì với người ta nữa. Dạ. Thế cháu có một cái ký ức gì về cái người đó không? Cháu không ạ. Con có giận người đó không? Cháu có. Con có. Con giận vì điều gì? Con giận bởi vì đã bỏ rơi hai mẹ con cháu.
Chú Thành nghĩ là thế này, là mỗi một người sẽ có một cái sự lựa chọn khác nhau. Có thể lớn lên cháu sẽ hiểu hơn ha. Nó có nhiều lý do con ạ. Cũng có thể là vì họ có những cái nỗi khó xử của họ mà họ chưa nói cho cháu nghe được. Cũng có thể là vì một lý do nào đó chúng ta không tiện được biết, và họ cũng không tiện chia sẻ. Nên dĩ nhiên mình buồn chứ, đúng không? Mình cũng có giận chứ. Nhưng mà khi cháu lớn lên, cháu sẽ đủ kiến thức để tìm hiểu xem là vì sao người ta làm như vậy. Thật ra thì không có người đó, trong thời gian qua con với mẹ vẫn sống tốt mà, đúng không? Đúng không? Nhưng mà nhờ sự giúp đỡ của ông bà nên mẹ con cháu mới sống tốt được. Thế mà con nghĩ là để mẹ hạnh phúc nhất thì con phải làm gì nhỉ? Thì con phải thương yêu mẹ, giúp đỡ mẹ trong mọi hoàn cảnh. Con có ước mơ gì trong tương lai không nè? Cho chú Thành biết xem. Cháu có ước mơ trở thành một bình luận viên ạ. Ok. Bình luận viên bóng đá. Rất là hợp lý đúng không ạ? Thưa chị, hơn ai hết thì tôi thấy rằng là chị may mắn chị sở hữu một cái báu vật. Cái trí tuệ trong này của nó mênh mông lắm. Và có điều gì hứa chú Thành là con không cáu gắt nữa. Con phải bình tĩnh. Tại vì con hiểu rằng là nếu như một người bạn nào đó ức hiếp con là vì bạn chưa hiểu. Con hiểu không? Đừng bao giờ cảm thấy bất công, bởi vì lớn lên con sẽ tự biết cách đi tìm lại công bằng cho mình. Mọi người đều yêu thương con và công nhận tài năng của con. Nhất là hôm nay. Đồng ý không? Không yếu đuối nữa, không lo sợ gì nữa hết nhá. Cảm ơn con. Có vẻ như là ở lớp Tuấn Minh là một cá thể khá là đơn độc. Thì cô chỉ mong rằng là sau cái chương trình này, sau cái phần thi này, con không chỉ có chú Trấn Thành, không chỉ có 4 cô chú ở đây, mà con có cả 12 anh chị ở trong kia là những cái người sẽ đồng hành cùng với con trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Cô chỉ muốn con hiểu rằng là, biết rằng là con sẽ không bao giờ đơn độc ở thế giới này. Và con tìm được những thành viên giống như con rồi. Đúng đó, họ rồi. đang ngồi bên trong đó đó. Con phải tin rằng là con tốt đẹp, con hiểu không? Vâng ạ. Ok, không yếu đuối nữa nha. Yeah. Cho đến giờ tôi mới ngộ ra một điều. Hóa ra làm một người giỏi không phải là quan trọng, làm người tử tế mới là quan trọng chị. Và tôi tin chắc những cậu bé như thế này không bao giờ làm tổn thương một ai hết. Cho nên là hãy mạnh mẽ lên nhá Tuấn Minh. Vâng ạ. Hứa đi. Cháu nói một câu là xin hứa. Con xin hứa. Yes. Cho chú nói một câu nhá. Nếu Tuấn Minh có cần những cái sự hỗ trợ gì, cá nhân tôi cũng sẽ xin được gặp cháu và sẽ cung cấp làm tất cả những cái việc gì đó mà gia đình muốn biết. Và tôi cũng rất là sẵn sàng chia sẻ với cả chị những cái thông tin mà chúng tôi biết được để có thể giúp được Tuấn Minh có được cái môi trường tốt nhất để em ấy phát triển. Cảm ơn anh Năm rất nhiều. Và thưa quý vị, một thông tin cực kỳ vui, đó là bạn nhỏ sẽ nhận được suất học bổng toàn phần trị giá 400 triệu đồng tại Apex Leaders. Và xin mời cầu thủ Hồng Sơn sẽ đại diện cho chương trình trao tặng cho bạn học bổng danh giá này. Xin mời. Ngồi trong bóng tối, nhìn thời gian trôi dài. Em cảm thấy là rất là vui và xúc động ạ. Bởi vì chiến thắng này cũng giúp con được học bổng Apex Leaders, bởi vì con rất thích học ở trung tâm đấy. Chẳng dám đi xa. Và mời cháu hãy ngẩng cao đầu lên và bước dõng dạc lên đỉnh cao để nhận chiếc cúp danh giá của siêu trí tuệ Việt Nam. Và mời bây giờ con. hôm nay tôi đứng đây để thay lời con tim tôi sẽ muốn chứng minh thầy bằng điều kỳ diệu trong tôi. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường khi tôi là chính mình, người sẽ ngước nhìn. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hương rực
Quý vị và các bạn thân mến, và đó là câu chuyện của một siêu thần đồng. Chúng ta rất hy vọng là bạn ấy sẽ có thể làm được những điều kỳ diệu với chiến thắng với một cái người mà tôi cũng rất là thích, tôi rất là tiếc cái tài năng của anh ta, đó là bạn Phước Vinh. Nhưng mà thưa quý vị, nỗi buồn nào rồi cũng qua nhanh thôi. Tôi nghĩ là chúng ta sẽ tiếp tục hướng tới trận đấu tiếp theo. Thưa quý vị, chúng tôi sẽ trở lại với những thành viên trong nhóm 13 người. Họ sẽ phải tự khiêu chiến nhau nếu như họ cùng chủ đề. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đang theo dõi chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam. Chương trình do DID TV thực hiện, được phát sóng định kỳ vào 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel. Thưa quý vị, chương trình được tài trợ chính bởi nước tăng lực Compass vị Cherry. Nước tăng lực Compass hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Và đơn vị đồng tài trợ Trung tâm Anh ngữ Apex Leader, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Chúng tôi cũng xin được cảm ơn đơn vị Adam Store đã đồng hành cùng với những bộ trang phục cho các bạn thí sinh cũng như giám khảo. Xin được cảm ơn quý vị rất nhiều về sự quan tâm và theo dõi. Nước tăng lực Compass hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Ai là số 1? Nơi đôi mắt có thể đánh lừa cả lý trí. Động vật nào có năm sinh sống nhiều nhất? Ai có thâm niên làm đồ ăn lâu nhất? Bé nào khỏe nhất? Và nhiều câu hỏi khó có đáp án khác. Ai là số 1, 2, 3, 4, 5? 3 giây còn lại nha. Chị số 5 số 4. Chị số 5 số 4. Không, không. Đừng bị điều hổ đi sơn. Tụi em muốn đổi chị Thanh Hương với chị Bích Quyện lại với nhau à? Tại sao vậy? Ít nhất mình được 10 triệu anh. Bobby cuối cùng đi anh. Không, Bobby là con rùa trẻ nhất ở đây. 3, 2, 1. Không thể nào có cái gì được. Cuối cùng mèo ở đây. Không. Con chó nó già lắm anh ơi. Con chó không già được. Quán thương á. Anh hãy nghe em đi. Anh hãy nghe em đi. Em bị lừa rồi. Ai là số 1 20 giờ Chủ nhật trên kênh HTV2 V Channel. Trong tập tiếp theo ở vòng tuyên chiến, sự xuất hiện của những chiến binh nặng ký làm khuynh đảo bộ tứ quyền lực. Kẻ tám lạng, người nửa cân. Sau đêm nay sẽ chỉ còn 4 người xứng đáng nhất đại diện Việt Nam thi đấu trong đấu trường siêu trí tuệ quốc tế. Ai sẽ phải đối đầu với nhau trong trận chiến này? Nó là một cái quy luật rất là nhức đầu và rối não. Ngoạn mắt thì Tới 3 điều cần tìm cho một đề thi. Quá sức tưởng tượng thưa quý vị. Trời, sao mà ngang tài ngang sức vậy? Riga của Latvia. Dã man. Chưa bao giờ tôi thấy tôi nhục nhã như vậy. Tôi không biết gì. Chúng ta cùng xem đáp án. 9, 0, 1, 5. Chúng ta sẽ chỉ còn một chiếc cúp dành cho người chiến thắng cuối cùng mà thôi. Chiến binh nào sẽ đại diện Việt Nam tham gia vòng thi đấu quốc tế? Tất cả sẽ có trong chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam, được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel.